Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh tráng chảo nè, béo ngậy, cực kỳ ngon luôn. Thì cái món bánh này có thể ăn hương vị ngọt hoặc là mình ăn cùng với hương vị mặn cũng ngon nha. Bánh thì mềm mềm dẻo dẻo, giống như là mình ăn bánh tráng sữa vậy á. Nhưng mà lạ miệng hơn, mình có cho thêm tôm khô và táo tàu, ăn vào rất là thơm luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh tráng ngon này. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 200g bột gạo lọc, 50g bột mì hay là bột mì đa dụng, thì mình lường 50g là 5 muỗng canh á. Đây là hai loại bột mình dùng nè. 600ml nước cốt dừa thì mình ép ra từ 300g dừa nạo. Táo tàu hay là táo đỏ khô ngâm nước cho nó nở ra. Thêm chút xíu muối, 100g đường thốt nốt, thêm 2 muỗng tôm khô ngâm nước cho nở mềm, vài cái cọng hành lá nữa nha, một chút nữa mình sẽ dùng cái phần lá. Rồi giờ pha bột nè, cho hết 200g bột gạo vô trong cái thau. Nếu mà các bạn lường bằng cái chén mỗi một chén là 150g bột á. Rồi bây giờ khuấy sơ cái nha, xong rồi cái cho bột nó đều một cái, mình hãy lấy nước cốt dừa mình cho vô để trộn bột. Thì bột gạo lọc loại mịn hoặc là loại hạt cũng được luôn. Cái phần nước cốt dừa này thì mình chỉ cho vô một nửa thôi, còn phần nửa thì mình chừa lại một chút nữa mình sẽ dùng sau. Trộn cho nó tan mịn ra luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ xắt cái đường. Đường này thì mình dùng cái đường thốt nốt hoặc là đường mía cũng được nha, cho nó có màu đẹp và nó thơm. Xắt ra cho nhỏ nhỏ để mình nấu cho nó nhanh tan á. Xắt càng nhỏ thì mình nấu nó càng nhanh tan. Rồi cho hết phần đường đã cắt vô trong chảo. Phân nửa lượng nước cốt dừa hồi nãy còn lại mình chừa lại đó. Bây giờ các bạn cho hết vô để nấu cùng với đường. Mình nấu ở mức lửa trung bình thôi, vừa nấu vừa khuấy vậy nè, cho đường nó tan ra. Hỗn hợp nước cốt bắt đầu nó sôi lên thì các bạn thấy nó sẽ trong lại, đường nó cũng tan rồi. Mình để mình nấu thêm chút xíu nữa cho nó có màu đẹp. Rồi cho cái phần nước cốt dừa còn nóng vô trong bột luôn để cho bột nó nở. Không có cần phải chờ nguội. Các bạn cho vô vậy thì bột nó nhanh nở lắm. Mình khuấy cho thật là đều nha. Xong rồi cái đem đi rây lại. Tại vì phần đường á, sợ nó còn hơi lợn cợn á. Mình rây lại vậy bảo đảm cho bột nó mịn hơn và đường nó cũng tan hết. Rồi vậy là xong rồi. Sẽ để bột nghỉ 10 phút hoặc là 15 phút. Sẽ đi cắt cái hành ra. Mình chỉ lấy cái phần lá thôi à, để chút nữa mình cho lên trên cái bánh á, cho cái bánh nó thơm hành. Táo tàu các bạn sẽ xắt cái hạt ở trên giữa bỏ đi. Mình cắt ra nhỏ nhỏ. Khi mà cho vào cái bánh á, mình ăn vào nó có cái miếng táo thì nó ngọt và nó thơm. Xắt xong hết rồi chuẩn bị cái chảo. Quét sơn lớp dầu mỏng. Mình để lửa cho nó nóng chảo. Rồi sẽ múc bột cho vô. Mình cho giống như là mình làm bánh cuốn vậy đó, nhưng mà sẽ tráng cái lớp bột này nó hơi dày hơn bánh cuốn. Rồi sẽ cho tôm khô lên. Tôm khô các bạn để cho nó ráo nước rồi cái mình cho mình rải đều vậy nè. Rồi sẽ cho hành lá lên nha. Đậy nắp lại mình chờ 1 phút là được. Thấy cái hơi á, nó bốc lên nhiều, bột nó trong là nó chín nè. Xung quanh cái viền bánh á, thấy nó màu vàng vậy nè. Vậy là bánh nó chín rồi. Mình sẽ dùng cái màng bọc á để úp ngược nó ra, nó không có bị dính. Mình làm vậy á, thì cái bánh lấy ra nó đẹp, nhìn rất là bóng luôn ha. Sẽ úp ngược nó lại nè. Cái mặt ở bên trên thì nó bóng hơn. Tương tự thì các bạn làm những cái bánh còn lại nha. Cái bánh ngọt thì mình sẽ cho táo tàu lên, hoặc là nho khô cũng được nữa. Thích cái hương vị nào thì các bạn cho lên. Hoặc là mình dùng bắp ngọt á, luộc sơ 5 phút rồi cho lên cũng ngon luôn. Thêm chút hành lên nè. Hoặc là không thêm hành cũng được nha. Mình đậy lại chút xíu là nó chín, nhanh chín lắm.
Mà lúc nướng thì các bạn nhớ để mức lửa nhỏ cho nó nóng chảo, rồi cái mình dặn lửa nhỏ để nướng cho bánh nó chín đều. Vậy là mình đã làm xong rồi nè, những cái bánh tráng nước cốt dừa cùng với hương vị táo tàu. Nếu mà thích ăn ngọt không thì các bạn khỏi cho tôm khô nha, còn thích có vị ngọt vị mặn thì có thể mình kết hợp lại, ăn nó đỡ ngán á, nó ngọt nó ngon và nó mặn mặn nữa. Bánh này dễ làm mà ăn thấy cũng rất là ngon, có độ mềm mềm dẻo dẻo nè, và cái vị thơm thơm nữa, béo nước cốt dừa. Mình nêm đường thốt nốt á, thì nó sẽ thơm hơn đường cát, cái màu nhìn nó cũng đẹp đẹp nữa. Còn nếu làm đường cát á, thì cái bánh nó sẽ trắng tinh luôn á, tùy theo sở thích của các bạn nha. Mà làm xong thì mình thấy cái bánh có nước cốt dừa rất là béo luôn á, cái mặt trên nó bóng dầu, đây là cái phần dầu của nước cốt dừa, mình ăn cũng tốt. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh tráng nước cốt dừa với hai vị mặn ngọt đơn giản dễ làm này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.